Xin chào các bạn. Hôm nay bác sĩ Bảo trân trọng giới thiệu với các bạn vấn đề tiếp theo của bệnh tiểu đường, đó là 6 điều bạn nên biết về bệnh tiểu đường tiếp 2. Những video trước đây, bác sĩ Bảo đã giới thiệu một cách khái quát về bệnh tiểu đường. Tuy nhiên, hôm nay bác sĩ Bảo đi sâu vào 6 vấn đề của bệnh tiểu đường tiếp 2 mà các bạn cần nhớ. Như chúng ta đã biết, tiểu đường chính là một bệnh mãn tính, lâu dài và âm thầm. Người ta thấy rằng có tới 8,5% dân số trên thế giới và tại Hoa Kỳ thì có tới 9,3% người mắc tiểu đường tiếp 2. Bệnh tiểu đường tiếp 2 đây là một dạng phổ biến nhất trong cái nhóm tiểu đường. Nghiên cứu liên tục trong nhiều năm, người ta nhận thấy rằng gần đây có thể có những cái phương pháp cải thiện về tình trạng bệnh tiểu đường trong quá trình điều trị, cũng như là giúp cho bệnh nhân hiểu biết hơn. Dưới đây là 6 điều mọi người nên biết về bệnh tiểu đường tiếp 2. 1. Đây là một tình trạng mãn tính, kéo dài và hiện chưa điều trị triệt để. Nói một cách đơn giản, bệnh tiểu đường là tình trạng xảy ra khi cơ thể bạn gặp vấn đề trong quá trình quản lý lượng đường trong máu. Đó là do cơ thể không sản xuất được insulin hoặc tế bào không đáp ứng được khả năng sử dụng insulin của cơ thể để điều chỉnh cái lượng đường trong máu. Nếu như cơ thể của bạn không có insulin hoặc không đáp ứng được với insulin thì khả năng điều tiết cái lượng đường từ máu vào trong tế bào để chuyển hóa năng lượng sẽ bị ùn ứ, và do vậy lượng đường máu sẽ cao. Bệnh tiểu đường là một tình trạng mãn tính kéo dài, vì vậy cần phải quản lý chặt chẽ, đôi khi dùng thuốc để giữ mức đường huyết trong phạm vi cho phép. Điều thứ hai, đó là gì? Trước đây, bệnh tiểu đường tiếp 2 chỉ gặp ở người lớn, nhưng hiện nay thì ngày càng phổ biến hơn ở nhóm người trẻ tuổi. Điều này chỉ ra rằng tiểu đường tiếp 2 có liên quan đến chỉ khối cơ thể, tức là BMI cao hơn và tình trạng béo phì, một vấn đề đang trở nên phổ biến ở những người trẻ tuổi hiện nay. Điều thứ ba, đó là nó có thể không được chú ý trong nhiều năm. Như chúng ta đã biết, triệu chứng về bệnh tiểu đường thì nó diễn ra một cách âm thầm, và theo như những nghiên cứu thì có đến 50% những người bị bệnh tiểu đường không biết là mình bị mắc cho đến khi một ngày mình đi kiểm tra sức khỏe định kỳ và bác sĩ kết luận rằng anh chị đã bị mắc bệnh tiểu đường. Chính vì vậy, bất kỳ ai từ 45 tuổi trở lên nên được kiểm tra định kỳ hàng năm, đặc biệt là những người thừa cân, béo phì. Điều thứ tư, bệnh tiểu đường tiếp 2 nó có thể dẫn đến những cái biến chứng nghiêm trọng nếu như không được kiểm soát. Như các video trước tôi đã giới thiệu, biến chứng thứ nhất, đầu tiên là những biến chứng về vi mạch diễn ra âm thầm và lặng lẽ. Dần dần vào một ngày nào đó, người ta thấy rằng mắt mình có thể mờ đi. Đó là tổn thương ở đáy mắt do bệnh tiểu đường. Bệnh tiểu đường còn tổn thương đến chức năng thận bị mất đi và dẫn đến tình trạng là bị suy thận. Nếu như tổn thương ở tim thì chúng ta có thể gây nên những bệnh về tim mạch. Bệnh tiểu đường có thể gây lên rối loạn mỡ máu, tạo nên những cái cục máu đông và có thể gây nên đột quỵ. Ngoài ra, bệnh tiểu đường còn có thể gây nên tổn thương dây thần kinh ngoại vi, đó, làm tê bì chân tay, và nồng độ đường cao trong máu, nguy cơ gây nhiễm trùng da là có thể xảy ra. Vấn đề thứ năm, bác sĩ Bảo tiết lộ, đó là nó có nguy cơ cao đối với một số nhóm người. Như chúng ta đã biết, sau nhiều năm, người ta vẫn chưa hiểu lý do tại sao bệnh tiểu đường lại xảy ra ở nhóm người này mà không phải ở nhóm người kia. Và nhiều nghiên cứu người ta kết luận rằng những người có đặc điểm sau đây sẽ có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường tiếp 2 hơn những người không có những biểu hiện sau. Thứ nhất là nhóm người thừa cân béo phì. Thứ hai, những người có dáng người hình quả lê, tức là ở vòng eo thứ hai lớn hơn bình thường, tức là chất béo tích tụ ở vùng giữa, trái ngược với lại đùi hoặc mông. Thứ ba, ở nhóm người không chịu tập thể dục, lười vận động, ít nhất là hơn 3 tuần một lần. Thứ tư, tiền sử gia đình có người thân ruột thịt như bố mẹ, anh chị em ruột bị tiểu đường. Thứ năm, những người đã được chẩn đoán là đái đường thai kỳ. Thứ sáu là những người
được chẩn đoán là tiền tiểu đường. Thứ bảy, tiền sử kháng ứng insulin, chẳng hạn những người bị hội chứng buồng trứng đa nang, hoặc có một số chủng tộc như người da đen gốc Tây Ban Nha, người Mỹ da đỏ, người đảo Thái Bình Dương hoặc người Mỹ gốc Á cũng có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường. Về nhóm tuổi thì từ 45 tuổi trở lên thì có nguy cơ cao. Những người có mức chất béo trung tính cao và mức HDL tức là mỡ tốt thấp thì cũng có nguy cơ dẫn đến tiểu đường. Ngoài ra còn cái nhóm người cao huyết áp cũng có nguy cơ dẫn đến bệnh tiểu đường. Và điều thứ 6, bác sĩ Bảo bật mí rằng bệnh tiểu đường nó có thể được ngăn chặn bằng lối sống lành mạnh. Một trong những điều kiện quan trọng nhất để giám sát được bệnh tiểu đường của mình đó là có một cuộc sống đầy đủ, ăn uống đầy đủ và tập thể dục thường xuyên. Bởi vì các chuyên gia biết chắc chắn rằng một số yếu tố nhất định làm tăng nguy cơ của họ cũng có nhiều khả năng bạn có thể làm ngăn chặn nó, hoặc là ít nhất có thể là làm trì hoãn sự khởi phát của bệnh tiểu đường. Một số nội dung đó có thể liệt kê như sau. 1. Duy trì cân nặng hợp lý. 2. Thực hiện 30 phút hoạt động thể chất thường xuyên, cường độ vừa phải và hàng ngày. Tập thể dục trong 3 ngày một tuần. Thứ 3. Hạn chế đồ uống có đường và chất béo bão hòa trong chế độ ăn uống. Bổ sung nhiều trái cây, rau tươi, đồng thời loại bỏ chế độ thực phẩm chế biến sẵn. Thứ tư, tránh sử dụng thuốc và làm tăng nguy cơ mắc bệnh tiểu đường và bệnh tim mạch. Thứ năm, thường xuyên kiểm tra lượng đường trong máu nếu bạn đã được chẩn đoán và duy trì chăm sóc. Thứ năm là thường xuyên kiểm tra lượng đường trong máu nếu bạn đã được chẩn đoán và duy trì chăm sóc bàn chân, mạch máu và mắt để ngăn ngừa cái nguy cơ, tức là chúng ta phải khám sức khỏe định kỳ. Và điều cuối cùng, các chuyên gia đều nói rằng điều quan trọng cần nhớ đó là cho dù bác sĩ có kê đơn thuốc để giúp làm kiểm soát đường huyết, nhưng bạn không nên sai lầm cho rằng một khi đã uống thuốc là có thể khắc phục được mọi thứ. Mọi người nghĩ rằng do bác sĩ của họ đã có một loại thuốc đặc biệt để kiểm soát đường nên họ không còn bị tiểu đường nữa. Đó là suy nghĩ sai lầm. Theo một quan chức y tế của Hoa Kỳ, ông cho rằng có lẽ điều ít được biết đến nhất về bệnh tiểu đường tiếp 2 là nó có thể ngăn ngừa chỉ với việc giảm 5% trọng lượng cơ thể ở những người có nguy cơ cao. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra tác dụng này ở những người bị bệnh tiền tiểu đường và những trường hợp mắc bệnh tiểu đường. Việc có thường xuyên giảm cân và thay đổi chế độ ăn ảnh hưởng rất lớn đến cái lượng đường huyết của các bạn. Đây là cái thông tin rất quan trọng, đòi hỏi các bệnh nhân đã được chẩn đoán bệnh tiểu đường phải hết sức lưu ý và kiên trì theo chế độ của mình. Và cuối cùng, nếu như thấy đây là một thông tin hữu ích, xin mời các bạn cho lời bình luận. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.